축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 지구에서 제일 사랑합니다. Mừng sinh nhật của Sixsen. Em mặc dù em không có mặt ở JC để mà tham gia buổi tiệc cùng với mọi người, nhưng mà em muốn gửi đến Six những lời chúc tốt đẹp nhất. Một buổi tiệc sinh nhật thật là hoành tráng, thật là vui vẻ, hạnh phúc. Em chúc cho Six sang tuổi mới ha. Six sẽ cao hơn, cao bằng em ha. Rồi Six sẽ ngày càng xinh đẹp hơn. Rồi sạch sẽ hơn, không có được trai tráng em nữa nghe chưa. Rồi và lời cuối cùng em muốn nói đó là mong tôi sẽ kiếm được một người yêu thật là lý tưởng và phù hợp với mình nha sếp. Chúc sếp luôn hạnh phúc và mạnh khỏe. Luna Sarahe.